May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Nhiều câu hỏi được đặt ra khi chứng kiến một đám tang khác biệt chưa từng có. Im lặng, hùng tráng, uy nghiêm, thành kính và lay động hàng triệu trái tim người trên khắp thế giới. Người đó là ai? Thiền sư Thích Nhất Hạnh là ai? Nhiều câu trả lời khác nhau, đúng hoặc chưa đúng rằng người đó là một bậc chân tu vĩ đại, rằng người đó mang chí nguyện lớn, giấc mơ lớn, đem hạt yêu thương gieo rắc khắp hành tinh, rằng người ấy là gã khổng lồ đã mở được cánh cửa để cho hàng triệu triệu người thời hiện đại ùa vào thiên đường của đạo Phật, rằng người ấy là một nhà cách mạng, một chiến sĩ yêu nước, yêu dân tộc, yêu hòa bình, chống chiến tranh, rằng đó là một người thân cộng, rằng đó là một người thân CIA, rằng đó là cha đẻ của chánh niệm, rằng đó là một nhà thơ, nhà văn, nhà văn hóa lớn, một nhà triết gia, một nhà nghiên cứu sử học. Và có một tiếng nói vọng từ hư không trả lời rằng Thiền sư Thích Nhất Hạnh là một đám mây, một hạt bắp và không là ai cả. có một điều chắc chắn mà ai cũng khẳng định rằng thiền sư Thích Nhất Hạnh là một bậc chân tu, một đại sư có tầm ảnh hưởng lớn trên khắp thế giới trong thế kỷ 20, là cha đẻ của thiền chánh niệm. Chỉ thật sự đến đầu năm 2005, tên tuổi của thiền sư Thích Nhất Hạnh mới bùng nổ ở Việt Nam. Và đến bây giờ, câu trả lời mà ai cũng phải thừa nhận đúng về thiền sư Thích Nhất Hạnh rằng Ngài là một bậc đại sư, một bậc chân tu mang chí nguyện lớn là làm mới đạo Phật để đưa được viên kim cương của đạo Phật đến được với đời sống hiện đại, đưa được giáo pháp đạo Phật trở thành các phương pháp thực tập đơn giản, dễ hiểu nhất cho giới trẻ, cho mọi người, mọi loài áp dụng trong cuộc sống hàng ngày để chuyển hóa được khổ đau và có hạnh phúc. Why do people get so angry
And why do their hearts get so filled up with anger when they don't even mean to get that angry? So dear Thai, our friend is asking, why do people get so angry and their hearts so filled up with anger when it's not what they really mean to do? That is a good question. There is a grain, a seed of anger in ourselves. And there is also a seed of love, compassion in ourselves. And a person who allows the seed of anger to be watered every day gets angry much more easily than the person who does not allow the seed of anger in him or her to be watered. If you watch television, and if you see a lot of anger in television, and then you help the seed of anger in you to grow every day. And if the seed of anger in you is strong, and then you get angry so easily, and anger does not exactly come from the outside, it is from inside. So we should be careful when we watch television and play electronic game or having a conversation with other people. Don't allow these things to water the seed of anger in us. Because if the seed of water in us grow big, and then we can get angry very easily. And when we get angry, we suffer, and we will make the other person suffer. And there is a seed of compassion, a seed of love in you. And if you read books, listen to Dhamma talks, listen to conversation that have a lot of love and compassion, and then the seed of love in you will grow. And if you have a lot of love in you, you are a happy person, and you never get angry. So you have to take care of the two seeds in us, anger and love. And meditation can help you a lot. And when you have more compassion in yourself, you are happy. And even when there is a provocation, you can smile. You can smile. In the beginning, we can smile to our anger. And when we succeed in smiling to your anger, to our anger, we'll be able to smile to the anger and violence of the other person. The other person is very angry. The other person is very violent. And she's saying something very strong, very mean. And she's about to hit you. And yet, because you are protected by the energy of compassion, you don't get angry and you smile to him. Dear friend, I know you suffer. You don't have to suffer like that. And that is a success. That is a victory for you and for the other person. And that victory, a practitioner of meditation can have every day. Okay? Thank you for asking. Chính Ngài đã vén được bức màn sương khói huyền bí của Đạo Phật cho con người thời hiện đại nhìn rõ ánh lấp lánh của viên kim cương giáo pháp Đạo Phật. Chính Ngài đã đem Đạo Phật phát triển rộng khắp ở xã hội phương Tây và khắp nơi trên thế giới. Thiền sư Thích Nhất Hạnh là ai? Có nhiều danh xưng dành cho Ngài.
nhưng để vẽ đúng thần thái con người Ngài thì không đơn giản. Chúng tôi thật may mắn khi gặp được nhiều bậc tôn túc, tu tập lâu năm, đã đạt được trí huệ bát nhã và đức từ bi lớn, là những người có uy tín cao trong giáo hội Phật giáo Việt Nam. Nhân dịp lễ đại giới đàn Trừng Quang tại Thu viện Thiền tập Vườn Ươm Làng Mai, Thái Lan, các vị tôn túc lớn đã dành cho chúng tôi những buổi chia sẻ trò chuyện thú vị để nói về Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Khoảng năm 64, sau năm 66, chúng tôi chưa từng gặp sư ông, mà là một cái người đã thọ ơn sư ông rồi. Trong đó những tác phẩm sư ông, nghĩa là nếu nói về cái ân sư ông á, thì có những người chưa từng gặp mặt sư ông cũng là đã thọ ơn sư ông từ những tác phẩm. Những cái tác phẩm mà chúng tôi rất quý hồi xưa là Nẻo Về Của Ý, và cái tác phẩm rất ngắn mà lại là nằm đầu lòng của chúng tôi là Ý Thức Em Mặt Trời Tỏa Rạng. Thì những cái thời gian mà dầu là chưa được cơ duyên gặp sư ông, mà gặp tác phẩm sư ông thì sư ông cũng là bậc thầy. Cho nên có thể nói là chúng tôi về đây là để các em thì đối với cái lòng tôn trọng, kính ngưỡng, cầu khẩn giới sư. Chúng tôi đáp lại với tư cách một vị giới sư. Nhưng mà thật trong thâm tâm chúng tôi á, là muốn về lại để làm cái gì đó báo ơn cho sư ông. Mà báo ơn sư ông cũng chính là để chúng tôi tu tập được lợi lạc cho mình, mà cũng là làm cho cái sức tiếp nối của các em. Sau khi sư ông nằm xuống rồi, hình ảnh của chúng tôi là hình ảnh mà các em nó cần thiết. Đó là việc mà về đây ý nghĩa là báo ân hơn là làm cái gì lớn lao. Đối với sư ông Làng Mai thì chúng tôi cũng đã có duyên với gặp được sư ông đến nay đã gần 20 năm, và cũng có rất nhiều kỷ niệm ở trong nước và nước ngoài. Và điều đặc biệt nhất là tháng 10 năm 2004 thì tôi tháp tùng phái đoàn Trung ương Giáo hội mà ngày nay là Đức Đệ Tứ Pháp Chủ Thích Chí Quảng dẫn đầu, đi sang nhập tháp Hòa Thượng Thiện Châu ở chùa Trúc Lâm Paris. Thì sau lần đó thì cả phái đoàn có xuống thăm sư ông ở Bordeaux. Đấy là lần đầu tiên tôi được diện kiến sư ông và ở bên sư ông 5 ngày cùng với phái đoàn để cùng tu tập. Và chúng tôi cảm được cái gần gũi, cái thân mật và cái pháp môn nhập thực tế của sư ông đối với quần chúng xã hội bây giờ. Và sau đó thì năm 2005 thì sư ông về Việt Nam, thì sư ông có tổ chức khóa tu tại tổ đình Bồ Đề, nơi tổ đình của chúng tôi. Và sư ông có về nơi chùa Bằng tôi trụ trì. Lúc đó tôi đang khởi công xây dựng tháp. Thì một cái điều đặc biệt nhất là sư ông thấy xây tháp, và sư ông đã hỏi tôi là đã đặt tên tháp là gì chưa. Thì tôi nói rằng con chưa đặt tên, và nếu có được thì con xin sư ông cho con tên tháp. Thì sư ông biết tôi là trụ trì chùa Lý Quốc Sư ở tại quận Hoàn Kiếm, nơi có tháp Báo Thiên nhà Lý. Cho nên sư ông nói rằng trên đó thầy đang trụ trì chùa Lý Triều Quốc Sư là tháp Báo Thiên, thì ở đây là đặt tháp Báo Ân. Tôi vâng, cúi lại xin sư ông tên tháp. Và mấy ngày sau thì sư ông viết thi kệ, bút tích đưa cho cố ni sư Đầm Nguyện, đưa về cho tôi. Báo ân nối báo thiên, dựng nước và giữ nước, giữ đảng một lời nguyền, vẹn tròn sau như trước. Cái 4 câu kệ đó được may mắn là bằng sư ông viết bằng bút tích của sư ông, cho nên chúng tôi đã đúc đúng như nguyên bản đó, treo lên tháp Báo Ân bây giờ. Và tháp Báo Ân của chúng tôi là có 13 tầng, cao 45 mét và có 8 cửa. 8 cửa tượng trưng cho bát chính đạo. Cho nên trong cửa chính nhất thì đề chữ tháp Báo Ân, và bên phải cửa chính treo thi kệ của sư ông, và bên trái là
bài kệ của Đức Đệ Tam Pháp Chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Tiếp đó chúng tôi cũng có phước duyên là được treo cái bài kệ của Ôn Chí Quang. Đấy là đối với bản thân chúng tôi lần thứ 2 được gặp và cũng được hầu cận Ngài trong cái khóa tu đó. Và tiếp theo sau này thì tôi cũng có được sư ông gọi sang mời làm giới sư giới đàn Văn Lang ở tại Bóc Đô nữa, là lần thứ 2. Và thứ 3 sư ông về 2008 chúng tôi cũng lại được hầu cận sư ông, và cho tới lúc lễ tang của sư ông thì chúng tôi cũng được gần gũi đến thăm viếng. Nhưng mà điều đặc biệt là lần thứ 2 2008 mà sư ông về Việt Nam ấy, thì sư ông tổ chức khóa tu tại Chùa Bằng nơi tôi trụ trì. Chúng tôi có một ấn tượng nhất là cái hình ảnh sư ông hái buồng hoa cau. Hoa cau là cái nét đẹp của truyền thống người Việt, Bắc Việt. Sư ông nói với tôi là bẻ một buồng hoa cau đó. 2 ngày sau thì tôi thấy là sư ông đưa lên tặng cho Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Thì tôi thấy là rất phục là sư ông tuy người Nam, hành đạo xa nước những 40 năm, nhưng mà cái văn hóa nét đẹp mà sư ông thể hiện, thấy giữ cái bản sắc truyền thống. Một là cái nón, hai là đội khăn trên đầu. Và đến bây giờ thì tôi lại thấy sư ông bẻ buồng cau mà lại tặng cho người quan trọng nhất, người mà tôn quý nhất là Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Thế cho nên tôi thấy rằng càng mến phục cái pháp tu, nhưng mà đặc biệt là giữ cái truyền thống của đạo Bụt, văn hóa người Việt Nam. Đó là điều đáng trân quý nhất của con người Việt, mặc dù sống ở đâu nhưng vẫn giữ được đậm đà cái bản sắc của dân tộc Việt, của Phật giáo Việt. Nói về sư ông Làng Mai, tức là Thiền sư Thích Nhất Hạnh, thì chúng tôi có cái duyên lần đầu tiên gặp Ngài năm 1996 tại Ấn Độ. Khi thiền sư dẫn một đoàn tăng thân gồm cả tăng ni và Phật tử các nước đến Ấn Độ tổ chức một cái khóa thiền ở tại Delhi. Sau đó thì xuống miền Nam của Ấn Độ. Cái ấn tượng đặc biệt là khi chúng tôi theo học Ấn Độ thì không thấy Phật giáo, kể cả hình thức, kể cả nội dung. Có thấy thì thấy ở các cái thánh tích thôi. Chứ ngay thủ đô của Delhi thì quả thật là không thấy. Có một lần chúng tôi đi trên con đường gọi là Atamlai, một cái khu vực cổ của Delhi, thì có một cậu thanh niên chạy theo chào chúng tôi và hỏi chúng tôi là có biết thầy Nhất Hạnh không? Thì lúc bây giờ chúng tôi rất bất ngờ. Sau này mới biết thêm là những cái tác phẩm của thiền sư Nhất Hạnh được phổ biến khắp nơi, trong đó có cả cái người theo Ấn Độ giáo. Và trước khi mà thiền sư đến Ấn Độ, đến Delhi thì tờ báo nổi tiếng quan trọng nhất của Ấn Độ, Times of India, tờ báo của chính phủ, thì họ dành 2 trang trong đăng hình của thiền sư Nhất Hạnh và một cái bài viết rất dài. Ngay cả như cái vị thượng tọa trưởng cái khoa Phật học của Đại học Delhi cũng rất là thích thú. Và khi chúng tôi vào trong khoa thì Ngài mang tờ báo ra Ngài chỉ Việt Nam, điều rất là tự hào, rất là hạnh phúc. Ở Ấn Độ chúng tôi thường la cà ở trong các cái tiệm sách. Một lần đến cái hiệu sách lớn của ngay thủ đô Delhi dành một cái kệ sách đặc biệt mà toàn sách của thiền sư Nhất Hạnh bằng tiếng Anh không. Vậy này cũng là một cái sung sướng nữa, một cái niềm hạnh phúc vì mình là người Việt Nam, mà có một người Việt Nam làm nên một cái tên tuổi Việt Nam để mọi người cùng biết, thì tự nhiên là mình thấy mình rất là vui, có cái sự kính trọng và cũng như có cái sự tri ân. Thì lúc bấy giờ lại có được là tìm đọc những cái sách của thiền sư, mặc dù là cái thời điểm đó rất là khó, in ấn rất khó, phổ biến rất khó, nhưng mà cũng có để mà đọc. Đặc biệt là cái quyển gọi là Phép lạ của sự tỉnh thức thì giúp cho mình cái sự thực hành nó rõ ràng hơn. Cho nên tôi rất là mang ơn, tri ân cái người ghi lại những cái nội dung mà thực tế trong cuộc sống để mà thực hành những cái phương pháp về chánh niệm. Những cái tài liệu, những sách của Ngài Thiền sư Nhất Hạnh để giúp cho bản thân chúng tôi rất nhiều. Mà đặc biệt trong lần Mai Thích Nhất Hạnh lại đưa được cái sự thực tập chánh niệm phổ biến cho mọi người, dễ hiểu, dễ đọc, dễ thực tập, dễ thực hành.
Cái thành công trong Thích Nhất Hạnh là vậy. Còn kinh điển thì sâu sắc, bao la. Ai là người đưa cái kinh điển vào trong đời sống thì người đó thành công lớn. Nhưng Hòa Thượng Thiền sư Nhất Hạnh là người có công đó. Những vị khác thì cũng có công, nhưng mà nó hạn chế. Nó chỉ có công trong một nhóm nào thôi, trong một phạm vi nào thôi. Còn Ngài Thiền sư Nhất Hạnh là có công là phủ sống toàn cầu cái pháp môn chánh niệm tỉnh giác này. Cái điều mà chúng ta trân trọng là chỗ đó. Mỗi người ai cũng phải công nhận cái công đức rất lớn của Thiền sư Sư Ông Làng Mai Thích Nhất Hạnh đã đưa được cái thiền chánh niệm vào trong cuộc sống, như một cái hơi thở, như một cái bầu trời, như một cái không gian, như một cái vườn cây. Rất hay. Mà cảm ơn Thiền sư Thích Nhất Hạnh vì Ngài đã dẫn người ta được vào con đường này. Người ta dẫn đi được, chứ còn mình dẫn không được. Có nhiều khi mình đưa ra cái mình dội, người ta không chịu đi. Thì ông Làng Mai Thích Nhất Hạnh là dẫn người ta vô được. Còn tiếp tục nữa thì bản thân cái người đó phải thực tập và phải đi tìm thêm nữa, chứ không thể dừng lại đó. Đặc biệt có một cái điều mà chúng tôi rất là vui khi đến đây. Vì cái tên của trung tâm thiền tập này á, bình thường á, người ta sẽ để là Meditation Center, trung tâm thiền. Và nếu có chỗ thì để là Vipassana Meditation Center. Nhưng mà ở đây nó có một cái từ nữa mà chúng tôi thấy rất hay, mà sau này khi về Thiền viện Phước Sơn, Đồi Lá Giang là nơi chúng tôi đang làm trụ trì và cũng đang tổ chức nhiều cái khóa thiền. Thì ở đây Ngài để thêm chữ Practice, Meditation Practice Center, trung tâm thiền tập, thêm chữ tập, thực tập. Còn cái trung tâm thiền có thể là nơi đây truyền bá về thiền, có nơi đây có thể thuyết trình về thiền, có nơi có thể là đến nghiên cứu về thiền. Nghiên cứu trái cam nó khác ăn trái cam. Đến những trung tâm như thế này lại tập. Và tập như thế nào? Đi chậm, nói chậm, ăn chậm, suy nghĩ chậm. Để gì? Để mà thiết lập được chánh niệm. Còn nếu mình đi nhanh, nói nhanh, làm nhanh, khó mà thiết lập chánh niệm. Đây không phải để thư giãn. Thức dậy hôm nay em thấy trời xanh, chắp tay em cảm ơn đời mầu nhiệm cho em 24 giờ tinh khôi, cho em bầu trời bao la, mặt trời lên cao rừng cây ý thức, mặt trời lên cao rừng cây vương nắng chan hòa. Em đi ngang qua đồng hoa hương dương, hàng vạn bông hoa ngoảnh nhìn về phương đông chói sáng. Ý thức em mặt trời tỏ dạng, bàn tay em gieo hạt cho mùa sang năm. Biến động tai em nghe tiếng chiều dâng, xôn xao mây bốn phương trời lồng lộng. Quê hương thân yêu ngát hồ sen thơm, quê hương hàng xưa ven sông, ruộng đồng vươn vai cười theo bông lúa, ruộng đồng vươn vai cười mưa vui nắng trăm mùa. Đất mẹ cho em hương quê tần ô, tía tô rau húng rau ngò màu nhiệm. Mai đây xanh tươi núi đồi quê hương, mai đây lộc đời đến nhanh, ngọt ngào cá rau trần gian vui hát, ngọt lời cá rau màu xanh đưa bước chân.